Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Cook with Thư. Hôm nay á, mấy cây khổ qua nhà Thu á, đã bắt đầu có trái rồi. Năm nay khổ qua nhà Thu nó ra trái hơi muộn một chút xíu, Thu cứ tưởng là nó sẽ không có trái luôn á. Nhưng mà rốt cuộc thì một giây nó cũng ra được vài trái. Cho nên hôm nay trong cái video này á, Thu xin được phép chia sẻ với các bạn một trong những cách chế biến các món ngon từ khổ qua, đó chính là gỏi khổ qua. Bây giờ Thu xin mời các bạn mình cùng theo Thu, mình cùng đi hái khổ qua nha. Đây là cái chỗ mà Thu trồng khổ qua này các bạn. Thu quay gần để cho các bạn xem ha. Đó, cái này là trái khổ qua nè. Lúc mà nó mới mọc ra thì nó ốm tông ốm teo, nó cong cong quẹo quẹo vậy đó. Khi mà nó đủ lớn rồi đó thì nó sẽ thẳng đuột ra luôn á. Đó, một giây thì nó có vài trái giống vậy đó. Mọi năm thì nó nhiều lắm mà không biết sao năm nay á nó ra trái trễ mà một giây nó ra có vài trái giống vậy thôi. Đó, nó mà đủ lớn rồi thì nó sẽ thẳng nó giống vậy nè. Cái trái này nó to ghê chưa? Cái trái này trái con của nó nè, trái non nè. Nó mới mọc ra. Còn nhỏ. Đó, có một giây nó ra được vài trái giống vậy. Đó, mấy trái mà mắt to giống như này các bạn, mình vô mình làm gỏi á, nó sẽ đỡ đắng luôn. Nó đỡ đắng hơn là mấy cái trái mà mắt nó còn nhỏ nhỏ. Nó nở gai á, nó nở ra giống vậy nè. Là mấy trái này mình làm gỏi ngon lắm. Cái trái này bé tí bé tí. Đó, thấy cưng lắm. Cái thấy nó ra, cái ngày nào cũng là canh nó ra coi nó ra trái không á. Đó, cái vàng của Thu trồng tới đây luôn đó mà nó ra được có vài trái giống vậy thôi. Ở đây được trái nhỏ nữa. Mấy cái trái cỡ này đem vô kho tiêu là ngon lắm nè các bạn. Nè, cái trái nó nhỏ nhỏ cỡ này nè. Đó, đó là tất cả những trái khổ qua mà Thu có. Một cái vàng từ đây lên tới trên kia dài thòn vậy luôn đó. Mà ra được có vài trái vậy thôi. Rồi, bây giờ Thu sẽ bắt đầu đi cắt khổ qua ha. Thu sẽ đi tìm những cái trái nào mắt to Thu cắt. Còn ở đây thì mấy cái trái này á, mắt nó còn nhỏ giống vậy đó thì mình xài những cái trái này cho mình nấu canh hay mình xào rồi đó. Nấu canh khổ qua rất là ngon, khổ qua dùng thịt đó thì mình sẽ xài những cái trái mắt nó giống như vậy. Cái trái này cũng vậy ha, cái mắt nó như vậy, mấy trái này nấu canh rất là ngon. Bây giờ mình sẽ đi dài dài xuống dưới mình tìm cái trái nào mắt to mà mình cắt ha. Đây cái trái này đây nè các bạn. Cái trái này nè, các bạn thấy không? Mắt nó rất là to. Cái trái này làm gỏi rất là ngon. Làm gỏi thì nó sẽ không có đắng bằng những cái trái mà mắt nó còn nhỏ đó. Giờ tôi sẽ cắt cái trái này ha. Đó. Cái mắt nó nè, nở ra rất là to. Rồi, bây giờ mình sẽ tiếp tục đi dài dài xuống dưới mình tìm ha.
Đây, đây có thêm một trái nữa. Đó, các bạn thấy cái trái này không, có mắt nó to là to luôn. Mình tôi chắc cắt cỡ 2-3 trái thôi là mình đủ làm gỏi rồi ha. Đây một trái nữa nè. Trái này là nhìn quá ngon luôn á. Trái này cũng ngon quá. Cắt luôn trái này luôn đi. Rồi bây giờ Thu sẽ cắt thêm mấy cọng rau răm này vô để lát nữa Thu trộn với gỏi cho nó có mùi thơm ha. Mình cắt mấy cọng thôi, không cần phải nhiều. Để cho nó khi mình trộn gỏi lên đó, nó có mùi thơm chút xíu. Cắt cỡ như đây thôi, cỡ vài cọng như đây thôi là đủ rồi ha. Bây giờ tôi sẽ cắt thêm một ít rau húng lủi nữa nha. Mình không có cần nhiều đâu các bạn, mình cần vài cọng thôi, mình bỏ vô cho nó cái gỏi nó có mùi thơm thôi. Rồi, tôi cắt cỡ như đây thôi ha. Đó, như đây là đủ cho cái gỏi của mình rồi. Bây giờ tôi sẽ cắt thêm một vài trái ớt nữa để mình vô mình làm nước mắm ăn với gỏi ha. Cái ớt tròn này nè, nó rất là cay, nó cay mà nó thơm, thiệt là thơm luôn á. Rồi, tôi cắt cỡ 6 trái ớt này rồi ha. Rồi bây giờ mình bắt đầu vô mình chuẩn bị cho những nguyên liệu còn lại nha các bạn. Để làm món gỏi khổ qua thì chúng ta cần những nguyên vật liệu như sau. Khổ qua, hồi nãy thì tôi hái 4 trái khổ qua đó, mà bây giờ tôi chỉ xài 2 trái thôi ha. Tôi xài 2 trái to giống vậy thôi. Một pound tôm, một pound thì nó cỡ là 453 mấy gram á, thì Thu làm tròn nó là 453 gram đi ha. Một pound thịt ba gọi. Thịt ba gọi này đó là Thu đã rửa sạch nó rồi nè. Thu rửa bằng cách đó là Thu sẽ nấu nước sôi lên, Thu bỏ một ít muối và một ít giấm vô á. Thu trụng sơ miếng thịt này, Thu trụng cỡ 3 phút á. Sau đó Thu sẽ vớt nó ra, Thu rửa sạch bằng nước lạnh lại. Mình rửa bằng cái cách này á thì một lát nữa khi mà mình luộc cái miếng thịt của mình lên á thì cái miếng thịt của mình nó sẽ thơm hơn và nó sẽ trắng hơn ha. Nửa củ hành trắng và vài lát gừng đập dập giống như vậy. Cái nửa củ hành trắng này với cái gừng này nó để một lát nữa mình sẽ dùng cho luộc thịt và tôm ha. Kế đó là sẽ cần một ít rau húng lủi và rau răm. Hành tím phi, đây là cái hành tím mà Thu đã phi sẵn rồi ha. Đậu phộng rang, cái này là tôm khô. Tôm khô thì Thu xài một ít tôm khô cỡ chừng một nửa chén thôi. Nửa chén tôm khô thì Thu xay nhuyễn ra, Thu bỏ vô máy, Thu xay nhuyễn ra, xong sau đó thì Thu sẽ xào sơ qua như vậy. Một ít rượu trắng, cái rượu trắng này lát nữa mình luộc thịt đó mình sẽ đổ vô trong cái nước thịt luôn để cho cái miếng thịt nó được thơm ha. Ăn gỏi thì mình sẽ cần có nước mắm, thì để làm nước mắm trộn gỏi thì chúng ta sẽ cần nước cốt chanh, nước mắm, đường, một ít tỏi băm nhuyễn và một ít ớt băm nhuyễn. Thì ở đây để pha nước mắm ăn gỏi đó thì Thu sẽ xài dung lượng là 4 ha. Thu sẽ xài 4 muỗng canh nước cốt chanh, 4 muỗng canh nước mắm và 4 muỗng canh đường. Các bạn xài cái muỗng nào cũng được hết á, miễn sao các bạn chia đều cho dung lượng là 4 thôi ha. Mình đã có đầy đủ hết tất cả các nguyên vật liệu cần có để làm cho món gỏi khổ qua rồi. Bây giờ mình sẽ qua giai đoạn chế biến nha các bạn. Rồi bây giờ Thu sẽ bắt nước lên, Thu luộc thịt ha. Thu sẽ bỏ nửa củ hành trắng và lát gừng đập dập vô trong đây ha. Rồi Thu sẽ bỏ thêm một muỗng muối nữa. Rồi sau khi Thu bỏ củ hành và là gừng và muối vô trong nồi nước rồi á, nước nóng rồi đó, Thu sẽ bỏ thịt ba gọi vô, Thu nấu luôn ha, Thu luộc luôn ha. Thu sẽ nấu miếng thịt này cỡ 15 phút ha các bạn. Rồi bây giờ Thu sẽ qua cái giai đoạn là Thu sơ chế cái trái củ qua này ha. Củ qua thì Thu sẽ cắt đầu và đuôi đi. Và Thu sẽ chẻ làm đôi. Chẻ làm đôi giống vậy ha. Đó, mình sẽ chẻ làm đôi. Wow. Cái trái này là cái ruột của nó chín luôn rồi nè.
cái trái như vậy thì nó sẽ đỡ đắng hơn. Bây giờ Thu sẽ dùng cái muỗng này á, Thu cạo bỏ cái phần hột đi ha. Cái phần hột bên trong nè, mình sẽ cạo bỏ nó đi. Khổ qua mà sau khi Thu đã cắt xong á, rồi Thu bào lấy hột bên trong ra hết rồi Thu sẽ đem rửa lại một lần nữa ha. Bây giờ Thu sẽ cắt mỏng nó ra. Thì trong khi mà Thu cắt mỏng nó ra là Thu sẽ chuẩn bị một thau nước lạnh và Thu bỏ đá trong đây sẵn rồi. Xong rồi Thu cắt mỏng ra, Thu sẽ bỏ cái khổ qua cắt mỏng của mình vô trong đó luôn ha. Mình cắt xéo xéo vậy nè các bạn, mà cắt mỏng thôi, đừng có cắt dày quá. Đó, mình cắt mỏng mỏng giống vậy nè. Đó, miếng nó mỏng mỏng giống vậy thôi ha. Rồi mình cắt xong thì mình bỏ vô bên cái thau đá này ha, thau nước lạnh mà có đá này nè. Mình ngâm như vậy để mình sẽ giúp cho cái khổ qua nó giòn và nó bớt đắng ha. Đó, các bạn cứ cắt như vậy đó, cắt như nào mà mình hết cái phần khổ qua của mình thì thôi. Bây giờ thịt nó cũng gần chín rồi đó, tôi bỏ cái rượu trắng vô ha, một ít rượu trắng vô cho nó thơm. Thì nấu thêm một chút xíu nữa thì mình sẽ vớt nó ra. Rồi bây giờ 15 phút rồi đó, bây giờ chúng ta sẽ coi thịt nó chín chưa, mình vớt ra ha. Thì mình sẽ dùng cái đũa đó, mình đâm thử coi nó có còn ra cái nước đỏ hay không. Nếu mà nó còn ra nước đỏ thì mình sẽ luộc thêm nữa. Cái này nó không còn ra nước đỏ nữa nè bạn, là nó đã chín rồi đó. Rồi, bây giờ mình sẽ vớt miếng thịt ra ha. Khi mà mình vớt thịt ra đó, mình sẽ để vô trong cái tô nước đá liền nha các bạn. Đó, mình sẽ để vô cái tô nước đá ha. Rồi cái nồi nước này đó, mình sẽ dùng cái nồi nước này mình luộc tôm luôn nha. Thu sẽ bỏ tôm vô trong cái nồi nước này Thu luộc luôn ha. Mình bỏ tôm vô mình luộc cỡ chừng 5 phút đó là mình vớt ra nha các bạn. Nước nó sôi lên đó thì mình vớt nó ra. Rồi bây giờ nước sôi lên đó thì tôm đã chín rồi đó, thì Thu sẽ vớt tôm ra nha. Thu tắt bếp, Thu vớt tôm ra ha. Rồi bây giờ Thu sẽ cắt cái phần rau răm và rau húng lủi ha. Thu sẽ cắt nó chung với nhau. Cái rau này lát nữa mình bỏ vô mình trộn chung với gỏi cho nó có mùi thơm thôi. Rồi bây giờ Thu sẽ cắt cái thịt ba rọi này ha. Thịt này sau khi Thu nấu chín rồi đó, Thu ngâm đá là Thu sẽ vớt ra để ráo nước. Bây giờ Thu sẽ cắt nó mỏng mỏng ha. Cắt nó giống như vậy. Cắt miếng nó mỏng mỏng thôi nha các bạn. Đừng có dày quá mà cũng đừng có mỏng quá. Đó, mình cắt miếng mỏng mỏng giống vậy thôi. Cỡ vậy thôi ha. Nó dễ ăn. Để là mình cắt mỏng giống vậy đó, để lát nữa mình trộn với khổ qua đó thì mình chan nước mắm rồi vô quá, nó dễ, nó thấm gia vị dễ hơn. Đó, các bạn thấy không, cái miếng thịt nó rất là trắng mà mình cắt ra nó rất là thơm. Đó, mình cứ tiếp tục mình cắt như vậy ha, cho đến hết cái phần thịt của mình thì thôi. Bây giờ mình sẽ qua mình lột tôm ha.
Thì để tôm ăn gỏi thì mình sẽ lột bỏ cái đầu và mình lột bỏ cái thân đi, mình giữ cái phần đuôi lại ha. Tôm này gạch quá trời gạch luôn á. Nếu mình lột bỏ cái vỏ của nó đi. Mà mình đừng có lột hết nha, mình giữ cái phần đuôi của nó lại. Đó, Thu sẽ giữ cái phần này lại ha. Rồi Thu cứ tiếp tục Thu lột giống như vậy. Rồi, cái cách mà mình làm cái nước mắm để mình ăn gỏi á, thì trong cái video mà đợt trước á, cái video mà làm về gỏi rau đắng á, Thu cũng đã chia sẻ đến các bạn rồi. Thì trong cái video lần này á, thì Thu cũng sẽ nói sơ lại cho các bạn thôi ha. Làm nước mắm trộn gỏi đó thì Thu sẽ cần là 4 muỗng canh nước cốt chanh. Mình sẽ đổ vô đây, 4 muỗng canh nước cốt chanh. 4 muỗng canh nước mắm. 4 muỗng canh đường. Rồi, Thu sẽ hòa tan cái hỗn hợp này với nhau ha. Thu sẽ trộn đến khi nào mà cái hỗn hợp này nó tan đều với nhau. Sau khi cái hỗn hợp mà nước mắm chanh đường này nó đã hòa tan vào nhau rồi á, thì Thu sẽ bỏ tỏi và ớt vô ha. Tùy các bạn muốn tỏi nhiều thì các bạn bỏ nhiều, còn các bạn muốn ít thì các bạn bỏ ít. Thu thích mùi tỏi nhiều nên tôi sẽ bỏ hết cái phần tỏi này vô đây. Và các bạn ăn cay nhiều thì các bạn bỏ ớt nhiều, ăn cay ít thì các bạn bỏ ớt ít ha. Tùy vào cái sở thích của mình thì mình gia giảm sao cho nó phù hợp ha. Tôi ăn cay nhiều lắm nên tôi bỏ hết cái phần ớt này vô. Đó, đây là cái phần mà nước mắm để mà mình ăn với gỏi của mình ha. Rồi, bây giờ Thu sẽ bắt đầu trộn gỏi ha. Thu sẽ bỏ thịt, một vài lát thịt vô trong đây trước. Một vài lát thịt ha, rồi một vài con tôm. Rồi, Thu sẽ bỏ nước mắm vô trước ha. Sẽ đổ nước mắm trộn gỏi vô ha. Để cho mình trộn cái thịt với cái tôm cho nó thấm nước mắm á. Rồi, mình trộn đều nó lên. Sau đó tôi sẽ bỏ cái khổ qua này vô ha. Bỏ vô hết. Cái này là củ hành trắng ngâm với giấm đường ha. Cái này các bạn muốn bỏ cũng được, không bỏ cũng không sao. Tại vì Thu thích ăn gỏi, mỗi lần ăn gỏi là Thu thích ăn củ hành trắng ngâm giấm đường á, cho nên Thu ngâm Thu bỏ vô thêm thôi. Đó, Thu bỏ trong đây. Cái đó là tôm khô. Thu bỏ một ít vô luôn. Rau húng lủi và rau răm. Đậu phộng rang. Hành phi. Rồi, Thu sẽ chan thêm nước mắm vô nữa ha. Đây là cái hỗn hợp của mình mới vừa bỏ vô nè. Bây giờ Thu sẽ trộn lên ha. Thu sẽ trộn đều nó lên. Thơm quá. Cái này là mè đó. Cái này tại tôi thích tôi bỏ thôi, các bạn không thích các bạn không cần bỏ cũng được nè. Cái này là mè, tôi bỏ một miếng vô cho nó thơm ha. Một ít thôi các bạn. Đó, tôi thích ăn mè cho nên tôi sẽ bỏ vô thêm. Rồi trộn lên.
Rồi, bây giờ thì Thu sẽ bỏ cái này ra dĩa ha. Thu sẽ bỏ cái gỏi khổ qua mình mới trộn nè, Thu sẽ bỏ ra dĩa. Thơm quá à. Các bạn, đây là cái dĩa gỏi khổ qua mà Thu mới làm xong nè. Thu quay gần lại cho các bạn xem. Chén nước mắm nè các bạn, hấp dẫn không? Quá là ngon luôn á. Rồi, bây giờ mình sẽ qua giai đoạn mình ăn thử ha. Lấy cái bông này ra đi. Khổ qua rất là giòn. Nó thơm cái mùi của mè rồi cái vị ngọt của thịt đó nó hòa lẫn với nhau. Thì lúc mà mình mới ăn vô á thì cái khổ qua nó có cái vị hơi nhẫn hơi đắng, nhưng mà mình nhai một hồi á thì nó không có còn cái vị đắng đó nữa, mà nó có cái vị ngọt của thịt, rồi cái vị bùi của đậu phộng á, rồi hành phi, rồi nước mắm chanh, cái vị chua chua của chanh, nước mắm pha đó, nó hòa lẫn với nhau, nó tạo lên một cái mùi vị rất là ngon. Cái mùi tôm khô á, tôm khô mà mình xào sơ qua đó, mặn ăn rất là ngon. Còn cái vị thơm của rau răm nữa, rau răm với rau húng lủi đó. Ngon quá. Cái gỏi này á, nó có đủ hết tất cả các mùi vị luôn đó các bạn. Chua, cay, mặn, ngọt, đắng, bùi, đủ hết. Cái vị đắng của khổ qua là hơi đắng thôi, chứ không phải là đắng thiệt đắng. Nó nhẹ nhẹ thôi, rất là dễ ăn. Rồi cái vị bùi của đậu phộng nè, rồi mè, cái vị chua của chanh, vị mặn của tôm khô cháy, cái nước mắm, vị ngọt của đường. Nói chung là nó có đủ hết mùi vị luôn á. Ăn một cái dĩa gỏi này thôi là mình cảm nhận hết đủ mùi vị của thế gian luôn các bạn. Rất là ngon. Cái này á, cái này rất là dễ ăn, các bạn đừng có sợ đắng, nó không có phải là đắng thiệt đắng đâu. Lúc mình mới ăn vô á thì nó có vị đắng, nhưng mà một hồi á, cái vị đắng nó lan tỏa, nó hòa chung với tí thịt với tôm với những các cái gia vị khác ở trong cái gỏi này á, thì các bạn sẽ không có cảm thấy đắng nữa, mà các bạn cảm giác là bạn muốn ăn nữa. Vậy là mình đã làm xong món gỏi khổ qua rồi. Xin chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp nha.